xì chì. Bâu lại xíu nha, cho nó cái video này nó dài. Bâu lại xíu rồi chút pha xong rồi mở tiếp. Xì chì cho nó có mấy cái đường mạch cần phải xì chì ở trên mặt. Lâu lâu thì nó clean cái tiếp cho sạch, hàng cho nó tốt. Bị cái file bên kia nè. Rồi xong bo thứ nhất, chuẩn bị chạy bo thứ hai. Lót vai. Thay bo bên này. Nó chạy bo thứ hai, nó chạy sau khi bo thứ hai xong thì lại qua bo thứ nhất rồi mình chạy tiếp giống như nãy vậy đó. Nói chung là cái máy này nó có hai chục. Đây là cái máy. Kích thước cỡ này, kích thước cỡ này.